Mến chào các bạn. Hẳn là ai trong chúng ta cũng hiểu tầm quan trọng của trí tuệ cảm xúc EQ trong cuộc sống và đặc biệt là trong công việc. Hai nhà tâm lý đồng thời là nhà nghiên cứu hàng đầu về trí tuệ cảm xúc là Peter Salovey và John Mayer cho rằng chỉ số EQ đóng vai trò giúp bạn hiểu rõ cảm xúc của mình khi đưa ra quyết định, giải quyết vấn đề và giao thiệp với người khác. Theo hai chuyên gia, trí thông minh cảm xúc có 4 cấp độ khác nhau là nhận thức cảm xúc, suy luận bằng cảm xúc, thấu hiểu cảm xúc và quản lý cảm xúc. Các nhà nghiên cứu nhận định rằng trí thông minh cảm xúc ảnh hưởng đến mức độ tương tác của nhân viên với đồng nghiệp của họ. Đồng thời nó còn đóng vai trò như là một thước đo khả năng điều tiết căng thẳng và áp lực cũng như là hiệu quả làm việc của một người lao động. Nghiên cứu đã chỉ ra rằng những cái nhân viên có chỉ số EQ cao thường có kỹ năng giao tiếp, khả năng lãnh đạo và quản lý căng thẳng tốt hơn. Một số nghiên cứu còn cho thấy mối liên hệ giữa chỉ số EQ cao với sự hài lòng trong công việc và hiệu suất làm việc. Năng lực lãnh đạo xuất sắc không chỉ xuất phát từ trí thông minh thông thường mà phụ thuộc nhiều ở trí tuệ cảm xúc của một người. Đến đây, nhiều bạn hẳn sẽ có mong muốn tìm hiểu cách nào để tăng cái chỉ số EQ cao hơn. Bạn cứ yên tâm nha, chỉ số EQ hoàn toàn có thể rèn luyện được. Sau đây là 5 bước với các phương pháp cụ thể giúp bạn tăng cường trí tuệ cảm xúc của mình. Bước 1 là nhận thức về bản thân nhiều hơn. Các bạn hãy chú ý đến cảm giác của bản thân. Hãy tự hỏi bản thân rằng những cái cảm xúc vui, buồn hay là nóng giận sẽ tác động như thế nào đến cách mà bạn phản ứng. Cảm xúc ấy có ảnh hưởng đến quyết định và tương tác của bạn với mọi người hay là không? Dĩ nhiên là không ai muốn quyết định một điều gì đó trong lúc nóng giận rồi ha. Tiếp theo là hãy nắm bắt điểm mạnh và điểm yếu trong cảm xúc. Hãy tự hỏi mình rằng bản thân bạn giỏi giao tiếp với người khác đến mức nào? Có hay mất kiên nhẫn, tức giận hay là nổi nóng trong giao tiếp hay không? Bản thân bạn có biết cách để ứng xử một cách hiệu quả với những cảm xúc tiêu cực đó chưa? Hãy nhớ rằng cảm xúc chỉ tồn tại trong chốc lát. Đồng nghiệp hay là sếp có thể gây khó khăn với bạn, nhưng đó là điều không tránh khỏi trong công việc. Và bạn hãy nhớ rằng cảm xúc của mình khi ấy sẽ sớm biến mất. Hành động bộc phát từ những cảm xúc không tốt đó sẽ ảnh hưởng xấu đến mục tiêu dài hạn và thành công của bạn đấy. Bước 2 là tập kiểm soát chính mình. Hãy tìm cách giải tỏa căng thẳng ở chỗ làm. Những cái thói quen yêu thích hay là thể dục, thể thao, nghe nhạc là cách giải tỏa căng thẳng hiệu quả. Tiếp theo là giữ bình tĩnh bằng cách chấp nhận sự thật rằng bạn không thể kiểm soát mọi thứ, nhưng có thể tìm kiếm những biện pháp tối ưu để tránh làm trầm trọng thêm vấn đề. Hãy luôn nhớ điều này, nghĩ kỹ trước khi quyết định. Đôi lúc bạn sẽ bị cảm xúc chi phối hành động và quyết định của mình, nhưng hãy cố kiềm chế, tỉnh táo hơn để cân nhắc những nguy cơ có thể xảy ra nha. Bước 3 là cải thiện kỹ năng xã hội. Học cách lắng nghe người khác nói bạn nha. Hãy lắng nghe một cách chủ động hơn bằng cách quan tâm, hỏi han và chia sẻ lời khuyên dành cho họ. Lưu ý nhỏ là hãy chú ý đến giao tiếp phi ngôn ngữ. Việc bạn chú ý đến ngôn ngữ cơ thể sẽ dễ thấu hiểu thực sự đối phương đang nghĩ gì, từ đó có thể đưa ra hành động phù hợp hơn. Trau dồi kỹ năng thuyết phục là chìa khóa của bạn. Hãy cố gắng nâng cao vị thế, uy tín của mình và thuyết phục mọi người lắng nghe ý kiến của bạn. Và nhớ là hãy tránh xa các drama chốn công sở. Dù muốn hay là không, đôi khi chúng ta phải chứng kiến những xung đột ở chỗ làm. Lời khuyên cho bạn là hãy tập trung vào vấn đề thực sự cần giải quyết là gì và tìm giải pháp tránh căng thẳng leo thang. Bước 4 là trở nên đồng cảm hơn. Hãy nhìn nhận sự việc từ quan điểm của người khác. Trong trường hợp có sự bất đồng về ý kiến giữa các bên, hãy thử nhìn nhận vấn đề từ quan điểm của những người khác. Điều này không những tránh dẫn đến xung đột mà còn có thể giúp bạn tìm thấy điểm chung với đối phương. Chú ý cách bạn ứng xử với mọi người. Hãy tự hỏi mình rằng bạn có thể để đối phương chia sẻ ý tưởng của họ không? Bạn có thể đồng ý với ý kiến của đối phương. Dù cho bạn có phần không đồng ý, hãy để đối phương hiểu rằng công sức của họ bỏ ra là có ích. Điều đó giúp họ cảm thấy sẵn lòng thỏa hiệp hơn. Bước 5 là làm việc với động lực tự thân. Hãy tập trung cho điều bạn thích. Dù trong công việc có điều bạn thích và không, thì hãy tập trung vào những khía cạnh mà bạn thực sự yêu nhất. Hãy tìm cảm hứng từ đó. Cố gắng giữ thái độ tích cực. Người lạc quan ở chỗ làm thường truyền cảm hứng và động lực cho mọi người. Bạn cũng vậy. Hãy giữ thái độ này để giúp bạn cảm thấy tích cực hơn trong công việc nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.